tụi em cũng đã biết nhau tầm 3-4 năm trước rồi, nhưng mà quen cách đây tầm 1 năm thôi. Tụi em qua gặp nhau rồi cũng có cơ duyên để đến được với nhau. How does a moment last forever? How can a story never die? It is love we must hold on to. Never easy, but we try. Sometimes our happiness is captured. Somehow a time and place stand still. Love lives on inside our hearts. Hôm nay đám cưới của con, chúc cho hai đứa con trăm năm hạnh phúc, dồi dào sức khỏe, vạn sự như ý, làm ăn phát tài phát đạt. Con đàn cháu đón. Days to years that go, but when all else has been forgotten, still our song lives on. Maybe some. Quá vui anh ơi, quá trời hồi hộp rồi. Không biết vợ mình đang đẹp xong chưa nữa. Lên được rước dâu rồi. Mong sớm được gặp cô dâu và mong là sẽ được hạnh phúc ta sức suốt cuộc đời này. For our lives are incomplete. Then when the shadows overtake us, just when we feel all hope is gone, we'll hear our song and know once more a love lives on. Cảm giác của em bây giờ rất là hồi hộp, hạnh phúc. How does a moment last forever? How does our happiness endure? Through the darkest of our troubles, love is beauty, love is pure. Love brings no mind to desolation. It flows like a river through the soul. Protects, precedes, and perseveres, and makes us whole. Minutes turn to hours, days to years that go. But when all else has been forgotten, still our song lives on. Chú rể sẽ yêu thương cô dâu nhiều thêm. Chờ đợi em mấy sao để mau được giàu lên, nhờ người mai mối để gước em về môi tôi, nằm cạnh bên em để kêu em giờ ơi. Bày quá thương em nửa năm ráng sang năm, mừng ăn lên anh hút em về làm dâu. Chút yêu thương thêm chút mê say, làm lòng em chắc chắn sẽ là ngất ngây. Chờ đợi em bấy lâu nay để kêu anh bằng chồng. Sáng ngân ngang bước theo cao châu, mãi mãi
Bởi quá thương em nở năm ráng sang năm, mừng ăn lên anh hút em về làm dâu. Chút yêu thương thêm chút mê say, làm lòng em chắc chắn sẽ là ngất ngây. Chờ đợi em bấy lâu nay để kêu anh bằng chồng, chồng đời anh hứa sẽ không hài lòng. Kết thông gia hai nhà ta, tùng dinh qua gấp dâu. Mình là nhất, lại trên sớm dưới, đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng, đến lúc tình truyền trăm năm. Chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm, theo sau anh rước em về làm dâu. Ngày lành trong tháng, chào cao anh sang đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ô dù qua xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly. Ngày mình du quý thì ngần ngày chi, một hai ba vô hết ly. Kiều vàng ngựa ô, anh khớp đón em về Vinh rồi. Hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu, cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Tài gái sắc, đôi mình là nhất, lại trên sớm dưới, đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng, đến lúc tình truyền trăm năm. Chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm, theo sau anh rước em về làm dâu. Ngày lành trong tháng, chào cao anh sang đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ô dù qua xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly. Ngày mình du quý thì ngần ngày chi, một hai ba vô hết luôn. Kiều vàng ngựa ô, anh khớp đón em về Vinh rồi. Hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu, cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Chỉ dầu cầu vàng mà đóng đinh, anh sẽ đưa em đi về Vinh. Anh hứa yêu em mãi chung tình, mãi chung tình. Cầu tre gặp gần mà khó đi, anh sẽ dắt tay em nhiều đi. Ô dù qua xa từ đây hết ê. Kiều vàng ngựa ô, anh khớp đón em về Vinh rồi. Hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu, cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó có anh lo. Thank you.
rồi nha. Hết năm nay mà không thấy tôi mách ba bà mang anh giờ. Tôi thức giấc lóng ngóng chờ ai, mong một mai anh tới mang theo điệu hò đưa ra. Mai đến ta về chung nhà, em sẽ lo trông dâu, nấu những bát cơm chiều chờ anh thế thôi. Trên dưới vui mừng ngày mình cùng chung đôi là ngày hai lăm ta uống rượu giáo bôi. Mình ở bên nhau cuộc đời vui lắm nha, cột dây tơ xuyên hai đứa thương bay ra. Anh nói mai này em sẽ nôn cùng anh, hỡi khoan hô khoan em nguyện yêu thật lòng. Mình ở bên nhau đời lại vui biết bao, cột dây tơ xuyên hai đứa thương quán chạy. Em đã đem lòng yêu lấy anh ơi chàng ơi, lỡ mai về xa anh chờ em theo vơi. Cứ như ngày hội bò dê heo quay gà dầm hội, 500 mâm bạn đầy mồi, đồ ăn vừa nóng vừa thổi, xe chở cả hàng đoàn. Theo anh về em sẽ không còn cực khổ, nói là làm vô cái tính anh đàng hoàng. Pháo hoa bấm nút là nổ, bóng kiên vang bạc nặng cổ. Người chúc đến hàng ngàn, cúi đầu ba lạy quỳ trước bàn thờ tổ. Cho em làm bà hoàng, xe nào em thích đổ đâu thì đổ, em hỏa thì thổ, nhà là phải có ruby vì hổ. Sẽ cưới rồi nha, hết năm nay mà không thấy là tôi mách ba bà mang anh giờ. Tôi thức giấc lóng ngóng chờ ai à, mong một mai anh tới mang theo điệu hò đưa ra. Mai đến ta về chung nhà, em sẽ lo trông dâu, nấu những bát cơm chiều chờ anh thế thôi. Trên dưới vui mừng ngày mình cùng chung đôi là ngày. Yeah.
yêu anh trao cho em thâm thiết, tưởng như biển lớn yêu con sóng dâng trào. Đêm về anh hay ngắm nhìn lên bầu trời trên cao, thầm mồi vì sao chừng nào còn lấy được nàng. Và anh chốc xong xuôi không phải tính tới lui, liều một phen đi ra gặp em ngỏ lời cầu hôn. Cầu mong em cho anh ôm hôn để thiệp mừng mình chốc luôn. Em thẹn thùng làm anh vui quá chừng. Ngựa phi anh qua anh đón anh, khi hoa cùng anh đã sẵn sàng, mang theo câu chầu xin lê. Ngày đôi mình anh duyên phu thế, từ đây cây đắng mắng đông sẽ có đôi vai anh gồng. Rồi nhau ơi tiếng gia chồng suốt đời em ơi. Em có biết tình yêu anh trao cho em thâm thiết, tưởng như biển lớn yêu con sóng dâng trào. Đêm về anh hay ngắm nhìn lên bầu trời trên cao, thầm mồi vì sao chừng nào còn lấy được nàng. Và anh chốc xong xuôi không phải tính tới lui, liều một phen đi ra gặp em ngỏ lời cầu hôn. Cầu mong em cho anh ôm hôn để thiệp mừng mình chốc luôn. Em thẹn thùng làm anh vui quá chừng. Ngựa phi anh qua anh đón anh, khi hoa cùng anh đã sẵn sàng, mang theo câu chầu xin lê. Ngày đôi mình anh duyên phu thế, từ đây cây đắng mắng nồng sẽ có đôi vai anh gồng. Gọi nhau hai tiếng gia chồng suốt đời em ơi. Ngựa phi anh qua anh đón anh, khi hoa cùng anh đã sẵn sàng, mang theo câu chầu xin lê. Ngày đôi mình anh duyên phu thế, từ đây cây đắng mắng nồng sẽ có đôi vai anh gồng. Gọi nhau hai tiếng gia chồng suốt đời em ơi. Sau đó thì mời cô dâu ra để làm lễ. Bây giờ nhà trai cũng được có mấy con món đồ này, nhà gái cũng xin nhận nhận. Yeah. Bây giờ mấy con gái là bưng cái này vô cái lấy mình mâm á, lấy cái chút để lên. Chú Nguyễn qua đây, chú Nguyễn. Con đứng đây đây, đây cửa. Nhìn xuống hết đi. Tiếp theo là chúng ta mời cô dâu để cùng làm lễ ông bà tổ tiên của họ nhà gái trước khi về nhà. Thương dưới ưng mình anh thua cho đến khi ta bạc mai đồ. Mong sao tâm thân sẽ trao về người trân quý. Trái tim em son vàng nắm lấy níu tay dắt em dù qua mấy sông hay đèo núi cao. Anh
mọi người cho xin chạm pháo tay luôn mọi người ơi. Rồi nhờ cái chữ có gì đâu, tiếp tục cho nên tiếp tục. Sau khi đã làm lễ với tổ tiên ông bà thì phần ông bà cô bác bà con hiện tiền thì chắc là cô dâu với chú rể sẽ làm lễ ra mắt bên nhà gái, bên nhà trai thì chúng tôi sẽ về bên nhà trai chúng tôi làm tiếp. Thành ra bữa nay chỉ ở bên nhà gái. Thì đầu tiên là hai con gót rượu mời ba mẹ. Rồi thưa ba mẹ mời. Rồi, mời. Ba mẹ ơi, xây ra nhận lũ giùm con nha. Rồi, nhìn ra đây cái ba mẹ ơi. Rồi, ba ơi, nhìn xây giùm con cái nha, chú rể ơi. Rồi, hai, ba. Người bộ anh rút tay ăn ơi. Rồi, đây luôn. Rồi, con Năm. Cháu luôn. Rồi, nhìn ra ngoài xin tức hợp con mẹ ơi. Rồi, nhìn đây cái mẹ ơi. Cháu rể ơi, nhìn đây cái luôn nè. Rồi. Rồi bây giờ thay mặt nhà gái nè, tổng mời nè, ông bà cô bác anh chị rồi này kia nè, cô chú bác gì có uống rượu vô bằng giữa để chúc mừng cho hai cháu nó trăm năm hạnh phúc nha. Xin mời ạ. Chào bà trước chút xíu. Cầm đi. Em sợ đi ở ngoài em nhắc á. Rồi. Rồi hai rồi, rồi hai đứa qua đây. Hai đứa lại đứng lại đi. Bắt tay. Hai đứa lại đây. Rồi vậy sau đó thì chú giới thiệu ha. Ai đó ông bà. Chưa rồi chắc con Năm nè, con Năm vô luôn. Rồi con Năm có 15 vô luôn. Đủ ngọt quá. Đưa rượu. Cầm hai ly luôn. Bỏ nói gì. Uống thế dựng Năm nó một chung. Rồi hai cậu vô luôn nè. Rồi gì lên luôn. Vô luôn. Góp cho anh hai ly dừng đi coi. Hai ly luôn. Rồi còn vô luôn nè, vô. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Ê, Vũ có chưa? Còn chưa? Rồi hả? Thông báo hai họ giờ bên nhà gái cô bác cho anh chị này kia cũng lì xì cho hai cháu được 26 triệu, về cái phần 26 triệu này là giao được cho mẹ rồi, mẹ có cho con thì cho mày cần mấy giờ mở ra hết đi, mở ra hết đi. Kính thưa bà con hai họ, sau buổi lễ ở bên họ nhà gái phần nghi thức với sự chứng kiến của tổ tiên Phúc Mặc và người lớn hiện tiền cũng như một số bạn bè bà con hiện tại để tới uống rượu và chúc phúc cho cô dâu chú rể, thì coi như phần ở họ nhà gái tạm xong phần này, thì chúng tôi sẽ được phép, xin phép được rước về làm lễ bên họ nhà trai và mời một số bà con anh em bạn bè thân tín của cô dâu qua nhà trai để cùng tham dự với chúng tôi. Trai có rước cô dâu về nhà chồng, nhà nó đây. Còn gì mà tính em ơi, thôi lên kiều quá với anh. Đời này được có bao lâu, yêu mình em mãi thôi. Họ hàng mình kết thông gia, ông bà ta sẽ vui. Thiệp hồng ngày cưới trao tay, ta sẽ xứng nhau mình ơi. Còn ông từ làng bên đã kết hôn kìa, em ok là anh sẽ rước em về. Mình thừa ba má tính cái chuyện trầu cao, một lòng son sắc nguyện trọn đời mình bên nhau. Em xinh tươi hồn nhiên lứa tuổi trăng tròn, anh 25 tuổi xuân cũng đã hao mòn. Bảo phong ba chẳng lo ta sát giai kề, thật tha chất phát đầm tình chàng trai quê. Còn gì mà tính em ơi, thôi lên kiều quá với anh. Đời này được có bao lâu, yêu mình em mãi thôi. Họ hàng mình kết thông gia, ông bà ta sẽ vui. Thiệp hồng ngày cưới trao tay, ta sẽ xứng nhau mình ơi.
man đồi xanh bát ngát yên bình. Quê hương em cỏ hoa thơm ngát hương tình. Xe tôi duyên thành đôi hai đứa chúng mình, mang kiều hoa anh tới đưa nàng mà về dinh. Em xinh tươi hồn nhiên lứa tuổi trăng tròn, anh 25 tuổi xuân cũng đã hao mòn. Bão phong ba chẳng lo ta sát giai kề, thật tha chất phát đầm tình chàng trai quê. Còn gì mà tính em ơi, thôi lên kiều quá giới anh. Đời này được có bao lâu, yêu mình em mãi thôi. Họ hàng mình kết thông gia, ông bà ta sẽ vui. Thiệp hồng ngày cưới trao tay, ta sẽ xứng nhau mình ơi. Quê hương anh đồi xanh bát ngát yên bình, quê hương em cỏ hoa thơm ngát hương tình. Xe tôi duyên thành đôi hai đứa chúng mình, mang kiều hoa anh tới đưa nàng mà về dinh. Còn gì mà tính em ơi, thôi lên kiều quá giới anh. Đời này được có bao lâu, yêu mình em mãi thôi. Họ hàng mình kết thông gia, ông bà ta sẽ vui. Tiệp hồng ngày cưới trao tay, ta sẽ xứng nhau mình ơi. Sắp sân sắp sân, không khí tăng hôn linh đình, ai cũng xì xăm đôi mình, nhìn tụi nó tinh bởi bên. Nhậu sáng đêm rượu 5 lít bia 50 lon, động phòng ăn ai lo cuốc lo cài kiếm tiền nuôi con. Hai nhà ta nay thành xuôi, thêm thằng cu hay cô công chúa lấy kèn dùi. Lo măng ăn không là tiêu, anh em chi cốt đừng ngủ chơi bơi tôi còn vợ yêu. Đếm bao ngày xuân đi qua, xin phép gia đình mẹ cha cho rước em về làm dâu, hai đứa sau này làm giàu. Kéo theo đàn trai mừng mâm, coi bối ngày ngày 25. Nàng ơi anh tới, anh đón em về khách tình trăm năm. Yêu thương nhau từ lâu mà anh chỉ muốn yêu lại từ đâu. Yêu em khi còn thơ, yêu cho đến khi ăn lòng bạc hàng đầu. Em ơi em đừng lo, cày bên em luôn luôn có anh. Thề một câu luôn, khi yêu là cười. Xuân đi qua, xin phép gia đình mẹ cha cho rước em về làm dâu, hai đứa sau này làm giàu. Kéo theo đàn trai mừng lắm, coi bối ngày ngày 25. Nàng ơi anh tới, anh đón em về khách tình trăm năm. Giờ lành đã đến em ơi, đang tay càng rượu giao bôi. Quà mừng xin lễ trao tay nên duyên ngày ta có đôi. Bà con đông đúc chung vui, anh mang kiều quá rước dâu. Bồi hồi nhân cưới trao tay, hạnh phúc răng long bắt đầu. Anh mặc vest, em thì váy cô dâu. Đưa em lên thuyền qua, ta bước chung nhịp cầu. Cơn mưa hạnh phúc đã đưa mình đến bên nhau, cho hai chúng ta có một tình yêu nhiệm màu. Em đừng có
có sẵn tiền mừng cưới chưa vui. Đêm nay ta sẽ đọc phòng hoa chúc bao vui, tranh thủ ra năm làm thêm cái đám thôi nôi. Xuất sắc em ơi, hay ta là nhất trận đời. Giờ lành đã đến em ơi, đăng tay càng rượu giao môi. Quà mừng xin lễ trao tay nên duyên ngày ta có đôi. Bà còn đông đúc chung vui, anh mang kiều quá rước dâu. Bồi hồi nhân cưới trao tay, hạnh phúc răng lòng bắt đầu. Kính thưa hai họ nhà trai và nhà gái, đặc biệt là họ nhà gái, hôm nay ở họ gia đình nhà trai chúng tôi làm tổ chức buổi lễ tân hôn cho hai cháu Quỳnh Duy và Cẩm Nhung. Thì chương trình nó cũng đơn giản là sau khi đã làm lễ ông bà nhà tiên thì tới những ông bà điện tiền, những người còn ở tại đây, rồi sau đó thì tới một số bà con bạn bè. Giữa xá lại giúp. Đắp lại là hai xá. Sau đấy tới cái phần kế tiếp là chúng tôi bữa nay là ngày 12 tháng 4 năm 19 tháng 5 2004. Gia đình của tính đi tổ chức lễ thành hôn cho con trai là Quỳnh Duy Sánh Dương cùng Cẩm Nhung để ra mắt ông bà hai họ. Đầu tiên thì đã rót rượu mời, thì theo thứ tự thì ở bên nhà gái thì cũng xin giới thiệu. Bác. Bắt đầu thì về phần giới thiệu họ nhà trai thì có lẽ tôi sẽ giới thiệu những ông bà ngồi ở đây, rồi sau đó thì cũng tới bà con bạn bè tới chúc phúc thì chúng tôi sẽ lần lượt giới thiệu. Thì đầu tiên là cha mẹ, kế tiếp là bà nội, có lẽ đây bên nhà bà nội, hai bà thím, và cái đó là bà dì, bạn ruột. Và lần sau này thì lần lượt tới làm lễ từng người. Thế đầu tiên thì con rót rượu mừng. Cảm ơn. Dạ, cảm ơn. Cái phần này phần của anh rồi nghe. Nhận đủ những cái giùm con đó nha cô chú ơi. Rồi chú ơi. Rồi bà nhận đủ những cái đây giùm con các bà ơi. Bà nội uống cho ông nội luôn. Dạ bà nội cũng có phần quà của bà nội cho cháu. Cầm đi. Kìa. Đây đây mẹ. Bà thêm tư. Bây giờ uống thế em gặp hút luôn. Rồi, nhìn đây cái cô ơi. Đó, một bữa. Rồi, hai, ba, cô dâu ơi. Nè, thì sống tôn trọng với nhau nha con. Ok. Đúng rồi.
đổ sao để cho chị luôn rồi em để luôn rồi. Rồi bà thứ bảy à, từng quá thương quá. Cảm ơn. Bà cô 8, bà cô 9. Sao không mời rượu vậy? Mở hai. Con hai chút cho hai cháu trong năm mình hết. Mà ly rượu hay mắc quá. Ly rượu có phải chưa mấy không? Một lần nữa chúc cho hai cháu trong năm mình phúc ha. Rồi kế tiếp là chú thêm ba. Dạ con. Cảm ơn các bạn. Rồi cái đó là cậu ba mở ba. Dành dụm 3 tháng trời 75 kg bánh mì. Bụi nó mắc anh ơi, bước cây. Rồi xong đứng lại, đứng lại nha. Thấy mở ba vậy vui quá mà. Đen, bà Quy. Quỳnh Duy. Rồi, trên đây ông chú ơi. Gửi ra tụi con mua gà mua vịt nuôi. Rồi chú ơi, sáng rồi chú ơi. Rồi mình tặng cụ ra đây chú nha. Rồi chú ơi sáng rồi con nha. Rồi 1, 2, 3. Mấy đứa này kêu đứa, mấy đứa này bạn gì thì mình giới thiệu người đó. Rồi đó. Rồi xin thầy rồi nha. Rồi 1, 2, 3. Rồi nhìn ra đây cái nè. Rồi ví dụ như này nè. Đó. Dạ đây con chỗ. 2, 15. Không được thì nó rút. Rồi đứng sáng cho một con là tấm hình cho nha. Mình chặn cái tay nó lên cô, mình chặn cái tay nhận cái nè. Đúng rồi. Rồi nhìn đây cái cô ơi. 2, 3. Rồi đứng sát vô nhìn ngay, chụp tấm hình luôn nha cô ơi. Rồi đúng rồi, đẹp đi, đúng rồi. Rồi, 1, 2, 3. Ok. Chú thím là gì, thằng này nó không biết cái gì hết trơn. Rồi mình sao mình nhớ nổi. Rồi, 1, 2, 3. Thì kêu tính nó nói nó mà nó không biết. Rồi, sát vô nha cô ơi. Nếu mà đó đó ai sắp vô mày nhắc nó, mày người nào nói gì với nó chứ nó đâu có ai hỏi bên mày mà tao cũng không nhớ nữa, nó sao biết. Đưa đi lẹ vậy. Cảm ơn nhiều nha. Rồi, 1, 2, 3.
đây chụp tấm hình luôn nha. Rồi, 1, 2, 3. Nhít thửi. Rồi, anh chị xuống cảnh luôn. Mời anh chị ạ. Rồi, nhìn cho đây chụp tấm hình luôn anh chị ơi. Rồi, chị nhốt hàng luôn. Rồi, nhốt luôn. Dạ con coi vô. Rồi nhìn đây chụp tấm hình luôn nha. Rồi 1, 2, 3, 4 nha. Hả? 200. Rồi chị ơi nhìn đây chụp luôn. Ủa hả chị ơi, như vậy tôi chụp 15 lần đi luôn. Dạ, con cảm ơn. Rồi, ngày mai chụp tấm hình luôn. Đúng rồi. Cái quần áo chứ cái gì. Rồi, em đợi lâu quá đi nha. Con nghĩ uống với em đi. Cảm ơn bà anh em, bà con, ông bà đã chúc phúc cho hai cháu. Hiện giờ tới đây chúng ta hoàn xong. Xin mời chú rể phụ làm thủ tục hôm nay nha. Cái đó khỏi nè. Xếp ở đây cái này thôi. Cha mẹ cho chú rể Quỳnh Di. Sắp kia dạng rồi. Nhiều lắm. Mẹ bên đây đúng không nè. Còn cái video gì đó mẹ? Mọi người. Rồi cô ơi, chị đây 2, 3, tươi lên cô ơi. Mọi người lại mời ông bà cùng với hai cháu. Từ ánh mắt anh đã trao nụ cười, khẽ ngại ngùng anh nói mình cầm tay nhé, đưa em qua những con đường tình yêu. Em chẳng thể dối lòng rằng em đã yêu anh từ lúc nào. Nghe nhịp đập con tim lòng mình thổn thức, anh muốn ta là của nhau. Bên em đã có anh sớt chia những buồn vui, lòng em luôn luôn nguyện ước cho dù năm tháng phai nhạt tình ta vẫn xa. Vượt qua sóng gió cuộc đời mãi mãi ta là của nhau. Từ đây em không còn khó, không có nước mắt đen rèn một mình đơn côi, vì giờ bên em đã có anh sớt chia những buồn vui. Cho dù năm tháng phai nhạt tình ta vẫn xa. Qua sóng gió cuộc đời mãi mãi ta là của nhau.
đủ với tất cả quý vị. Đó là niềm vui, niềm hạnh phúc thật là lớn lao dành cho đại gia đình chúng tôi. Người ta thường nói cây có cội mới để chồi xanh lá, nếu có nguồn mới có bể cả sông sâu. Mỗi con người chúng ta được sinh ra từ đầu chính là từ cha từ mẹ của mình. Và ngay bây giờ thì một lần nữa xin được trân trọng kính mời tất cả quý vị, chúng ta hãy cùng hướng mắt về sân khấu để cùng chào đón sự xuất hiện từ phía đại diện chủ hôn hai bên. Về phía đại diện chủ hôn họ nhà trai xin được trân trọng giới thiệu và kính mời lên sân khấu ông Kim Trần Đức Tính, bà Huỳnh Thị Bích Chi, ngụ tại Tập Sơn Trà Cú Trà Vinh. Là song đôi tuyệt vời của chú rể Huỳnh Duy sẽ tiến về sân khấu ngày hôm nay. Xin được trân trọng giới thiệu và kính mời lên sân khấu ông Từ Văn Chịa, bà Phạm Thị Hoan, ngụ tại Hòa Lợi Châu Thành Trà Vinh. Là song đôi tuyệt vời cô dâu Cẩm Nhung cũng tiến về sân khấu ngày hôm nay. Và một tràng pháo tay nữa thưa quý vị ơi. Hiện trên sân khấu ngay lúc này là một bức tranh thật đẹp, thật tuyệt vời. Thì đáng gia đình hạnh phúc của chúng tôi sẽ được mến gửi đến tất cả quý vị một lễ cưới đầy chào trân trọng nhất. Và kính thưa tất cả quý vị, nuôi con bao năm khôn lớn vất vả thì chỉ mong sao cho con mình có được cuộc sống ấm no hạnh phúc. Và để thay lời cảm ơn tất cả quý vị khách quý ngày hôm nay, xin được thay mặt cho hai bên thông gia xin được gửi lời cảm ơn tri ân rất nhiều đến tất cả quý vị ngày hôm nay để dành chút thời gian quý báu của mình không ngại đường xá xa xôi để đến đây chung vui. Và cũng như là thay lời chúc mừng cho cô dâu và chú rể được trong năm hạnh phúc, trong lúc chiêu đãi thì cũng như là tiếp đón có điều gì sơ sót, rất mong tất cả quý vị khách quý vui lòng mà bỏ qua cho. Một lần nữa chúc cho tất cả quý vị tràn đầy sức khỏe, tràn đầy niềm vui, chúc một buổi tiệc thật ngon miệng đến từ dịch vụ ẩm thực Thanh Thúy. Và kính thưa tất cả quý vị, con trai như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra, một lâu thơ mẹ kính cha, chúc cho chữ hiếu mới là đầu con. Vì trong thế gian thì đâu ai sánh bằng mẹ, gánh nặng cuộc đời thì đâu ai khổ bằng cha. Cô dâu và chú rể có được niềm vui, niềm hạnh phúc trọn đại như ngày hôm nay thì không thể nào quên đi công ơn dành cho những bậc sinh thành. Và bây giờ xin phần mời cô dâu chú rể sẽ cùng thực hiện nghi thức dân rượu. Mình hãy cùng nâng ly thật cao, hứa thật to để cùng chúc mừng cho buổi tiệc ngày hôm nay được không ạ? Và chuẩn bị bia nha, 1, 2, 3, vô! Rồi, chấp phần trăm luôn, hai em xui ơi! Và một lần nữa xin được mến chúc cho tình thông gia ngày càng thêm bền chặt gắn bó keo sơn. Và bây giờ xin được mời mình trao cho nhau cái bắt tay thân tình lưu lại tấm ảnh đẹp làm kỷ niệm ạ. Trưởng ra anh thân nhất lũ nhóc mang bên giống qua đây anh cần tất lâm vô miền Tây không có như còn phải dễ chỉ cần gặp đầu anh luôn cho phải lễ ba con lỗi sớm hậu bao em tai ghế một đời yên ngắm khi có được chàng trai quê vậy nào người ơi ga ghế vậy đi
dậy đi nè, dậy ăn cái gì cho nó. Rồi mình lên xe qua tới thưa mẹ cha một bài ca hay bên nhà các thông gia. Mời em đi về quê anh, treo xuống Ba La, ngoài xa đá, ngoài hồ ca mình cùng ta. Được nhìn em luôn cười vui là đời anh mãi luôn an bình. Muốn em là má của con anh là sau này, muốn em là con của tía má anh lòng dài. Nhất bái thiên địa, nhị bái cao đường, cụ thể giao mãi đêm nay ta sai ta mãi thắng hai. Qua ngàn vạn anh giờ đây đã đến lúc rồi, chúng ta chung một nhà thôi. Nơi đâu bình yên bằng tình yêu của anh đối với em, không một câu dối gian. Muốn em là má của con anh là sau này, muốn em là con của tía má anh lâu dài. Nhất bái thiên địa, nhị bái cao đường, cụ thể giao bái đêm nay ta say ta bái. Chơi tới bến đi bay tính thiên viên tiền định cho sắp đặt cho đôi mình. Ôi ơi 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 ơi, anh đi tìm nước, anh đi tìm sông, anh đây đặt trong nóng em bao ngày. Ôi ơi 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 ơi, sẽ duyên mình cưới trăm năm ngày trôi thương mình em thôi. Bước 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 vô đời em, làm lòng anh thấy cô đơn tan biến dần à. Hồ điệp uyên ương mình dần nén hương cầu cao, vợ chồng xây đắp thêm tình yêu. Mai này đây em sẽ gọi anh là chồng mới, rượu hồng duyên kết phu thế trọn đời mình em thôi. Rượu hồng mình cùng nâng ly em ơi, hai ta về chung ngôi nhà, thưa má thưa ba con xin chào tình nàng kết hoa. Kiếp sống sang giàu cùng xây mong tình yêu không đổi thay, cuộc đời này anh sẽ bên em tình ta chẳng hoa ba.
cảm nghe đâu đẹp đầu nắng tặng cho cô dâu chú rể đẹp đồng hồng quẩy cho nó hăng nha. Tay này anh cầm đi rượu, còn tay kia cầm đi cà rô. Hát đi vô mấy cái nhà trang nhà gái liền bờ lên đô. Xưa nắm tay hôm qua con sân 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 đêm nói anh kêu anh yêu hẹn ước thề thốt rồi giờ em bỏ anh đi. Chú quý ngày nào còn che lòng ấm ngày nào xa hoa, chịu anh cái tính thiệt tha, đám cưới miền Tây
vẫn một lòng chung thủy sắc son thương.